tuyên bố phá âm mưu ám sát Tổng thống Zelensky. Cơ quan an ninh Ukraine cho biết đã phá vỡ âm mưu nhằm ám sát Tổng thống Volodymyr Zelensky và các nhân vật chính trị, quân sự hàng đầu khác. Hai đại tá Ukraine bị buộc tội tham gia vào âm mưu này đã bị bắt vì tình nghi phản quốc. Cơ quan tình báo nội địa Ukraine FSBU cho biết trong một tuyên bố đưa ra ngày 7 tháng 5 rằng âm mưu này có sự tham gia của một mạng lưới điệp viên, bao gồm hai đại tá Ukraine làm việc cho nước ngoài. FSBU nói các đặc vụ trong mạng lưới này có nhiệm vụ xác định những người nắm được việc bố trí an ninh để bảo vệ ông Zelensky, có thể bắt nhà lãnh đạo này làm con tin và sau đó giết ông. FSBU cho biết các quan chức hàng đầu khác của Ukraine cũng trở thành mục tiêu, bao gồm lãnh đạo FSBU Vasyl Maliuk, tướng Kirilo Budanov, người đứng đầu cơ quan tình báo quân sự Ukraine. Tuyên bố của Ukraine không thể được xác minh độc lập. Đây không phải là lần đầu tiên Ukraine đưa ra cáo buộc về âm mưu ám sát lãnh đạo cấp cao của họ. Ông Zelensky cho biết trong một cuộc phỏng vấn với kênh truyền hình Ý đầu năm nay rằng các cơ quan an ninh của ông đã báo cáo hơn 10 âm mưu như vậy. Cơ quan an ninh Ukraine cung cấp rất ít thông tin chi tiết về các âm mưu ám sát trước đó. Nhưng lần này, FSBU đưa ra tuyên bố dài để mô tả cách các quan chức Ukraine sẽ bị ám sát. Tuyên bố cho biết hai đại tá bị bắt là người của cơ quan an ninh nhà nước, tức cơ quan phụ trách việc bảo vệ các quan chức hàng đầu. FSBU khẳng định họ đã được tuyển dụng trước khi Nga mở chiến dịch quân sự đặc biệt vào tháng 2 năm 2022. Tuyên bố nói rằng vụ ám sát tướng Budanov được lên kế hoạch thực hiện trước lễ phục sinh của Chính thống giáo ngày 5 tháng 5. Các đặc vụ ở Ukraine tham gia mạng lưới được giao nhiệm vụ quan sát và truyền thông tin về vị trí của tướng Budanov. Sau khi vị trí được xác định, vị tướng này sẽ trở thành mục tiêu bị tấn công bằng tên lửa và máy bay không người lái. Cơ quan an ninh và Tổng công tố Ukraine khẳng định các vũ khí để tấn công đã được cung cấp cho một trong hai đại tá, bao gồm máy bay không người lái tấn công, đạn dược cho bệ phóng tên lửa và mìn. FSBU nói rằng đại tá này sẽ chuyển vũ khí cho các đặc vụ khác để thực hiện vụ tấn công. Tháng trước, FSBU cho biết họ hợp tác với các cơ quan an ninh Ba Lan để bắt giữ một người đàn ông Ba Lan mà họ cho rằng đã đề nghị làm gián điệp cho nước ngoài để góp phần thực hiện âm mưu ám sát ông Zelensky. Từ Nga-Ukraine 8 năm, Ukraine dùng tên lửa ATACMS Mỹ gửi tấn công vào Luhansk muốn lập đội quân không người lái. Chiến sự Nga-Ukraine ngày qua tiếp tục leo thang, miền đông Ukraine nóng gian. Nga nói Ukraine dùng tên lửa ATACMS tấn công vào Luhansk, Ukraine muốn thành lập đội quân không người lái. Chiến sự Nga-Ukraine ngày qua tiếp tục nóng khi có tới 64 trận giao chiến giữa hai bên lực lượng trên khắp chiến tuyến. Nikopol bị tấn công dữ dội. Theo hãng thông tấn Urinform, Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine cho biết rằng trong ngày 7 tháng 5 có 64 lần giao tranh chiến thuật giữa lực lượng Nga và Ukraine trên chiến trường. Theo bộ này, các lực lượng Moscow tổng cộng một lần nã tên lửa, 40 lần không kích và 72 lần khai hỏa các hệ thống pháo phản lực bắn loạt BLRS vào các vị trí của lực lượng phòng vệ Ukraine và các khu vực đông dân cư. Các cuộc tấn công của Nga gây ra nhiều thương vong dân thường, khiến nhiều nhà dân và cơ sở hạ tầng dân sự khác bị phá hủy hoặc bị hư hại nặng nề. Theo Bộ Tổng tham mưu, tại mặt trận Zhytomyr và Slobozhina, miền đông Ukraine, quân Nga duy trì hiện diện quân sự ở các địa phương giáp Ukraine. Các lực lượng Nga tiếp tục duy trì sự hiện diện quân sự ở các khu vực biên giới, tiến hành các hoạt động tình báo và trinh sát, pháo kích các khu định cư Ukraine và gia tăng mật độ các bãi mìn dọc biên giới tỉnh Belgorod giáp với Ukraine. Tại tỉnh Donetsk, lực lượng phòng vệ Ukraine đẩy lùi 37 cuộc tấn công của các lực lượng Nga ở các thành phố Lyman, Bakhmut, Novopavlivka và Avdiivka. Trong ngày 7 tháng 5, lực lượng không quân và tên lửa Ukraine phá hủy một súng cối tự hành 2S-4 Tupolev, một sở chỉ huy và 5 cụm nhân lực của quân Nga. Tờ The Kyiv Independent dẫn lời các quan chức địa phương rằng các lực lượng Nga ngày 7 tháng 5 đã không kích dữ dội vào thành phố Nikopol, tỉnh Dnipropetrovsk, khiến 6 người bị thương. Trong một bài đăng trên Telegram, tỉnh trưởng Dnipropetrovsk ông Serhiy Lysak cho biết 14 máy bay không người lái UAV, cảm tử và các đội pháo binh Nga đã ồ ạt tấn công Nikopol và các cộng đồng xung quanh. Trong số những người bị thương có một người đàn ông đang trong tình trạng nguy kịch. Nikopol là mục tiêu thường xuyên trong các cuộc tấn công của Nga, theo The Kyiv Independent. Nga nói Ukraine dùng tên lửa ATACMS tấn công vào Luhansk. Ngày 7 tháng 5, ông Vladimir Rogov, quan chức do Nga, bổ nhiệm quản lý các khu vực ở tỉnh Zaporizhia, nói rằng các đơn vị của lực lượng vũ trang Ukraine đã sử dụng tên lửa chiến thuật tầm xa ATACMS do Mỹ sản xuất để tấn công một cơ sở lưu trữ dầu ở tỉnh Luhansk, hãng thông tấn TASS đưa tin. Các binh sĩ Ukraine đã tấn công Luhansk. Tên lửa đã bắn trúng một cơ sở lưu trữ dầu trong phạm vi thành phố Luhansk, tỉnh cùng tên. Theo thông tin sơ bộ, phía Kiev đã tấn công thành phố này bằng tên lửa ATACMS có tầm bắn 300 km, ông Rogov viết trên Telegram. Quyền lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Luhansk tự xưng, ông Leonid Pasechnik cho biết cơ sở này bốc cháy dữ dội sau cuộc tấn công. Đường dây điện gần đó bị hư hỏng và một ống dẫn khí cao áp cũng hư hại nặng nề. Ít nhất 5 công nhân bị thương và hiện đã được đưa đến bệnh viện.
Bộ Quốc phòng Nga cho biết rằng trong ngày 7 tháng 5, các lực lượng Nga đã phá hủy một xưởng sản xuất nhiên liệu rắn, một kho nhiên liệu và thiết bị tên lửa của Ukraine. Trong ngày qua, các đơn vị máy bay tác chiến, chiến thuật, lực lượng tên lửa và pháo binh Nga đã phá hủy một xưởng sản xuất nhiên liệu rắn, một kho nhiên liệu và thiết bị tên lửa của quân đội Ukraine, cũng như tấn công các cụm nhân lực và khí tài của đối phương ở 128 khu vực khắp chiến tuyến, Bộ này cho biết. Tính riêng mặt trận Donetsk, các lực lượng Nga loại khỏi vòng chiến hơn 1.165 binh sĩ, chủ yếu tại các thành phố chủ lực Bakhmut, Avdiivka và Novopavlovka, cùng nhiều khí tài hạng nặng của Ukraine trong ngày qua. Các khí tài hạng nặng bao gồm xe tăng, xe chiến đấu bọc thép, xe chiến đấu bộ binh Bradley, Mỹ sản xuất, hệ thống pháo cơ giới Vodnica, pháo phản lực M-STAB, pháo phản lực MT-12, trạm radar phản pháo An, TPQ-36. Bên cạnh đó, Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng phòng không Nga đã bắn hạ 32 UAV, 7 quả bom dẫn đường Hammer, Pháp sản xuất và 7 tên lửa của hệ thống pháo phản lực phóng loạt tam tay, Cộng hòa Séc sản xuất. Ukraine muốn thành lập đội quân không người lái. Ngày 7 tháng 5, Bộ trưởng Quốc phòng Ukraine, ông Rustem Umerov cho biết chính phủ nước này đã tán thành dự thảo nghị định của Tổng thống Ukraine, ông Volodymyr Zelensky về việc thành lập một nhánh quân dành riêng cho các hệ thống không người lái. Ông Zelensky đã trình bày kế hoạch thành lập nhánh quân mới vào đầu tháng 2. Đây được coi là một phần trong nỗ lực của Kiev nhằm tăng cường sức mạnh quân sự. Đây là một bước đi chiến lược của đất nước chúng ta trước mối đe dọa ngày càng tăng từ Nga, ông Umerov nói. Bước tiếp theo, Bộ Quốc phòng sẽ chuẩn bị và giới thiệu dự thảo luật liên quan trong cuộc họp với chính phủ. Theo Techip Independent, lực lượng không người lái được cho là sẽ tập trung đặc biệt vào việc cải thiện các hoạt động của Ukraine bằng UAV, bằng cách tạo ra các đơn vị đặc biệt dành riêng cho loại khí tài này, tăng cường huấn luyện, hệ thống hóa việc sử dụng chúng, cũng như tăng cường sản xuất và nâng cấp. UAV đã trở thành một nhân tố quan trọng trên chiến trường Ukraine đối với cả hai bên tham chiến. Chúng phục vụ nhiều mục đích, bao gồm trinh sát, không kích, tấn công hải quân và dẫn đường cho pháo binh. Thứ trưởng Bộ Công nghiệp Chiến lược Ukraine, bà Hanna Vodiel, hồi tháng 3 cho biết Ukraine có khả năng sản xuất 150.000 UAV mỗi tháng và có thể sản xuất 2 triệu UAV vào cuối năm nay.